សួស្ដីបងប្អូនសួស្ដីថ្ងៃនេះមានអ្នកខ្លះសរោតរពេលដល់ស្ទួយត្រូវអត់បានបាយឆ្ងាញ់តាមមើលហាមើលខ្ញុំសុំសួរបន្តិចអ្នកទាំងអស់គ្នាពេលស្ទួយត្រូវបានម្នាក់មួយចឹងដូចបាយឆ្ងាញ់ហ៎ខ្ញុំបានលើសគេបាទស្អីខ្ញុំមើលគេមក4ហ៎ធម្មតាទេតែគេថាបានត្រីម្នាក់មួយចឹងទៅម្នាក់ទៅមីងក៏ថាសារភាពថាគាត់បាន3ក្រៅពីហ្នឹងបានតែមួយម៉ោង5អត់ចាក់ស្មោទៀតឡមកជូថាគ្រឿងពាំងអានេះសិតតែថ្នាំពុលអានេះថ្នាំ hypertension នេះសិតថ្នាំលើឈាមអានេះចា hypertension ហើយមួយទៀត high cholesterol អីមានទាំងអស់ហ្នឹងមក high cholesterol diabetes អីមានទាំងអស់នៅក្នុងនេះ hypertension ទាំងអស់កាត់រូបទេហើយបើអ្នកទាំង3នេះហាខ្ញុំឲ្យទៅកើបលុយបែរទៅជួយបងភ្លើងគេបងស្រីបងភ្លើងនៅវិញខ្ញុំប្រាប់ថាទៅ withdraw ហេតុអីបាននាំគ្នាទៅ deposit អញ្ចឹងបាយមិនប៉ុណ្ណេះចិត្តបានក៏បាយគេថ្ងៃយើងបាយចិត្តបានជាមួយខ្ញុំថ្ងៃនេះអត់មានស្អីពិសេសទេមេមួយថ្ងៃទៅ 3000 មានតែផ្លែឈើមីហើយនិងកាហ្វេដូណាត់តែប៉ុណ្្នឹងហើយអូផង This fill me up so I didn't go for the food មីងគាត់ថាគាត់បាយឆ្ងាញ់ព្រោះគាត់បាន3មុនគេហើយមើលត្រីខ្ញុំបងប្អូនមួយឆ្កៃបាន2មើលមិនឃើញមើលមិនឃើញអូហើយតរពេលរបស់មីងគាត់បាន3គាត់សែកសំបងបាន3បាយជើងខ្ញុំគាត់បាយអត់ល្វីងទេយើងទេបាយល្វីងចូលស៊ីបានមកហើយស៊ីស្រូមើលលោកគ្រូបាយល្វីងហ៎ខ្ញុំសរសៃថ្ងៃលើបានមួយចឹងបាយល្វីងហ៎សាច់គោក្រៀមអាហ្នឹងឆ្នាំលើឈាមមកជួយត្រីសាច់គោក្រៀមនឹងឯងសวัสดีพี่น้องสวัสดีสวัสดีคนผู้ชมสวัสดีสุขอาเมนอยากคนผู้ชมให้สบายดีสุขคนให้ขมายវិញថាម៉េចសួស្ដីប្រិយមិត្តប្រិយមិត្តនិយមប្រើណាប្រិយមិត្តនោះអានេះគេបកតាមពាក្យភាសាថៃគេថាកូនผู้ชมប្រិយមិត្តអត់អស់ប្រិយមិត្តពីព្រឹកwas very cold the wind was about 5 to 6 miles per hour but right now no more wind and it's not as cold as this morning the water was high earlier when we got here but right now it's outgoing again so I don't know why there's no action when we say high tide it was good action but actually it's not whatever it is we're outdoor just enjoy our times right now to relax the stress in the brain it does relax the stress depressions and all that yeah let me show the bait today we use variety bait we got backyard worms right here yeah I think it's all underneath there from my friends and this is the gubby bait that we caught it so we have 3 types of bait also bloodworms left over from
Right here, the bloodworms left over from croquet that I used a couple weeks ago. Still good to use. Let's see if we catch any striper out here with that worms. Families and friends, look what I caught. I use bloodworms, and this is what I pull in. I reel it in. I reel it in. Mình đong nhắm qua đong mù tray mà tray mà cần nát cả về gì. Not chưa so man. Nhắm mù mà tăng nhắm xoa là tray peli ta ta pe mù mà tray. Cha nhắm mù mà nhắm trẻ xoa chầm mấy tăng má sẽ rất khinh các bà. Tam cái bên nhom mù mà nhom span là chụp sải rai. Ta là pe về mình sải rai với tao chỉ tray channel tiên. Oh my gosh, đong ấy cái chọa giang năng. Nè bong cầm tân, ôn thọt mùi. Đong bong chọa chẳng á. Đong chọa. Nè na tha stui ở bàn các ruồi. Alo xua mà nè na ở stui bàn các ruồi ở bàn này. Là ngay các ruồi. Group phong khoa suối vừa ta. Ăn rồi đây đây. Nhom mù mà nhom tha cho mấy cái tăng. Để rồi ăn rồi tầm nón. Nè, cầm đai đạp ấy. Cầm vô, cầm bỏ cho. Sát xì. Đong hê. Nhom xong xe xì lửa thề. Trong xì luôn ái nha. Cầm sập ấy. Cầm sập ấy. Cầm mất khăn phải mà cháu vì có đây. Hay bây giờ mua bàn hay vô tao. Nó ngay mò bây giờ là một lô láp ấy. Cho mày đăng cái ơi rương bọn ăn đi thôi. Trời má. Nè nó lô lạ tao làm biết. Oh damn. Nhắm tha có mấy lô lạp nhớ mà cháu mau bị bóng sài vô cái tròn mau bị pịa nó ngay lừa bây giờ cầm dây tha có mà cháu về lừa tới về mình ngơ về anh đi mà chẳng ám bị trong cái màu vô anh vậy tầm đi vậy tầm đi tao cái tối chiên mà chẳng ám bòn ok mà chẳng ám mà tiền hay nặng mua bòn tay nó còn những cái đét đó chẳng bài vô cái đét á anh tông mà chẳng ám bị trong màu tao anh đi hay tao pe hay tao pe nè mua bánh dây bánh to thay mùi kia. He falls asleep. I don't know why we have to talk so loud. I know, right? Woke him up. No, we didn't want him to know that his rock got a fish. Yeah, man. He's horny like all right now. Trai ắt xí nó để thọt rụp lệ nha. Thank you. Nghe thấy trai xí mẹ thọt rụp má đâu. Trai ắt xí bằng hành cái tha bằng hành rụp ở trai mờ. Đất ai mua? Nhom click cắt viên mình. Cắt tớiยังmày. Mà kho tinh dưa đang tham miên ở trong closet. Tục ơi cái đào cắt sẵn. Giờไปcanh chân tới lên sạch vậy nha. Kho nó closet bác chơi, miên kho thôi chơi đó. Đặc biệt kho là hay. Tình trạng bị đang buôn tua nữa. That's all folks today. Not a good day. Action is very slow, very slow.
Maybe because of the water, the rain. No, there's a fish right there What is it? on the bank. Oh, a lot of fish jumping, but they're not hitting. That's probably bad luck. Bro, they got some in here and in a bag. But yeah, maybe because I caught that half fish. That's why it bring me bad luck. Bad luck. I know, try akatoy. ខ្មោចត្រីឆ្លាំង My try chlang bring bad luck. Took I bobcat. Bye to the world. See y'all next time. If I don't see y'all, Happy New Year. See you in 2023. Bye. Happy New Year. ជួបគ្នាឆ្នាំក្រោយ សុខសប្បាយ Okay. Bye.